Ông nội, cháu nghe nói ông bị bệnh, cháu đến thăm ông. Cái đồ tiện chủng này, còn dám đến bệnh viện thăm ông nội sao? Chúng ta là chị em ruột. Tôi là tiện chủng. Vậy cô là gì? Cậu, tôi muốn xem bệnh án của ông nội. Không liên quan gì đến cậu. Đừng làm phiền tôi cho ông nội uống thuốc. Ông nội nhìn thấy cậu còn tức giận đấy. Khoan uống đã. Thuốc này không đúng. Cậu nói bậy. Đây là thuốc do đại sư kê đơn. Cậu đừng nói lung tung. Đây là thần dược, rất có hiệu quả. Thuốc này không những không làm giảm bớt cơn đau của ông nội, mà còn liên tục tiêu hao sinh mạng của ông nội. Cậu nói bậy. Ai cho phép nó vào đây? Nó đã bị đuổi ra khỏi Diệp gia rồi. Tôi không muốn nhìn thấy nó. Quay về còn có thể làm gì? Chắc chắn là đến tranh giành gia sản thôi. Gia sản? Tất cả đều là của con và Diệp Thiên Vũ. Tôi thà quyên góp hết cũng không thể nào cho nó một xu nào. Tôi không muốn nhìn thấy nó. Tiền của Diệp gia tôi sẽ không cần. Muốn tôi đi thì được, nhưng có một chuyện tôi không thể không nói. Bát thuốc này là thuốc độc. Cậu nói bậy. Trong bát thuốc này có thanh hoa và huyết tinh. Nó có thể khiến người ta hưng phấn trong thời gian ngắn. Nó không những không làm giảm bớt cơn đau của ông, uống lâu dài sẽ dẫn đến tử vong. Bảo sao sau khi uống thuốc xong lại càng khó chịu hơn. Ông nội, ông đừng nghe hắn nói bậy. Cháu là cháu gái ruột của ông, lẽ nào cháu lại hại ông sao? Cháu nói không sai. Nhất định là nó ở đây gây chia rẽ kích động. Tôi đã làm hết sức mình rồi. Tin hay không tùy ông. Xin cáo từ. Ông nội. Alo, điều tra kỹ lưỡng tất cả tin tức về nhà họ Diệp cho tôi. Còn nữa, 3 ngày sau tại khách sạn Thiên Hành tổ chức yến tiệc Chí Tôn theo đúng lịch trình. Vâng lệnh. Ông ơi, cháu đỡ ông nằm xuống. Trong bát thuốc này có thanh hoa và huyết tinh. Nó có thể khiến người ta hưng phấn trong thời gian ngắn. Nó không những không làm giảm bớt cơn đau của ông, uống lâu dài sẽ dẫn đến tử vong. Ông ơi, ông sao thế? Cháu đi xem hôm nay ăn gì. Ta hơi đói rồi. Ông thật sự không sao chứ? Không sao. Được. Lão gia có gì phân phó? Đi điều tra xem gần đây ta đã uống thuốc gì. Nhớ kỹ, chuyện này không được nói cho bất cứ ai, kể cả Diệp Thiên Vũ, Diệp Tử Hinh. Vâng. Vậy nhà họ Tô bị diệt, toàn bộ tập đoàn Tô Thị bị Chí Tôn Điện tịch thu, tất cả hợp tác giữa nhà họ Diệp chúng ta và nhà họ Tô đều bị hủy bỏ, thiệt hại ít nhất là 1 tỷ. Sao có thể như vậy? Chí Tôn Điện sao có thể ra tay được? Có chuyện thì nói đi. Diệp Thần đã trở về rồi. Không thể nào, 5 năm trước hắn không phải đã bị chúng ta thiêu mất mạng rồi sao? Cầm miệng, chuyện này em phải giữ kín trong bụng cho chị. Hắn trở về chắc chắn là để tranh giành gia sản. Đừng quên, hắn đã bị trục xuất khỏi gia tộc rồi. Năm đó hắn đã không có quyền không có thế. Cùng lắm thì tôi sẽ lấy mạng hắn thêm lần nữa thôi. Diệp Thần, chúng ta đến đây làm gì vậy? Nơi này đắt lắm đấy. Lát nữa em sẽ biết thôi. Các người là ai? Đây là tập đoàn Thiên Hành, cơ nghiệp của Chí Tôn đấy. Nhìn cách ăn mặc của các người trông như kẻ ăn xin cũng xứng bước vào sao? Tập đoàn Thiên Hành, đây không phải là của nhà họ Tô sao? Cô biết cái quái gì? Nhà họ Tô đã bị Chí Tôn thu mua rồi. Biết chưa? Còn không mau cút đi. Nếu đắc tội với đại nhân vật bên trong, các người không gánh nổi đâu. Ồn ào cái gì vậy? Giám đốc, ở đây có 2 tiện dân đến gây rối, tôi sẽ lập tức đuổi họ đi. Nhớ kỹ, chúng ta bây giờ là người của Chí Tôn Điện. Gặp kẻ gây rối thì cứ đánh. Đánh mất mạng rồi, tự nhiên sẽ có người chịu trách nhiệm. Cho dù là người của Chí Tôn Điện cũng không thể tùy tiện đánh dân thường chứ. Cái đầu tiện dân biết cái gì? Mau cút đi, bằng không tôi sẽ khiến anh đi vào bằng chân, nhưng phải khiêng ra bằng cáng đấy. Có tin chỉ cần một cuộc điện thoại của tôi là sẽ khiến anh phải hối hận hay không? Anh nghĩ anh là ai
Bản thân Chí Tôn sao? Anh gọi ngay đi, tôi muốn xem thử anh làm cách nào khiến tôi hối hận. Anh có gọi cho Thiên Vương lão tử cũng vô dụng thôi. Nơi này là cơ nghiệp của Chí Tôn. Được, tôi biết rồi. Sếp. Thưa sếp, ngài tìm tôi. Mắt của anh bị mù rồi sao? Rốt cuộc anh đã chọc giận thần thánh phương nào vậy hả? Bất kể anh dùng cách nào cũng phải xin được sự tha thứ của ngài ấy. Bằng không, đừng nói là anh, ngay cả lão tử đây cũng bị liên lụy. Xin lỗi thì thôi đi, sau này tôi không muốn nhìn thấy hắn ta nữa. Anh bị sa thải rồi, dọn đồ đạc rồi cút ngay đi. Diệp Thần, sao anh lại quen biết ông chủ của họ vậy? Anh từng cứu mạng ông ta nợ anh một ân tình. Cái đồ phế vật nhà anh còn có mặt mũi đến đây ăn cơm sao? Để tôi xem nào. Ăn một bữa cơm như thế này chắc phải bằng tiền lương 2 năm của anh rồi nhỉ. Cái cảm giác bị trục xuất khỏi gia tộc chắc không dễ chịu gì đâu nhỉ. Hôm nay tiểu ra đây tâm trạng đang tốt. Anh quỳ xuống dập đầu một cái cho tôi. Bữa cơm hôm nay tôi sẽ trả tiền. Có gì mà phải nói nhiều với cái đồ phế vật này chứ. Diệp Thần, sao anh lại quen hai chị em Diệp Tử Hinh và Diệp Thiên Vũ vậy? Chuyện này hơi phức tạp, lát nữa anh sẽ giải thích cho em. Phục vụ đâu? Mất mạng ở xó nào rồi? Cô Diệp, cô có dặn dò gì? Tôi muốn phòng riêng này, đuổi hai người họ ra ngoài cho tôi. Cô Diệp, phòng riêng này là vị tiên sinh này đã đặt trước rồi, hay để tôi giúp cô đổi sang phòng khác nhé? Đổi cái quái gì? Tôi muốn phòng này. Tôi là người của nhà họ Diệp đấy. Cô ra giá đi. Thứ tôi không thiếu nhất chính là tiền. Cô Diệp, đây không phải là vấn đề tiền bạc, là vị tiên sinh này đã đặt phòng trước rồi. Tôi đang nói chuyện với cô đấy. Cô bị điếc hả? Nhưng vị tiên sinh này, cô trút giận lên một người phục vụ làm gì? Đây chính là phẩm chất của người nhà họ Diệp sao? Đứng chung với các người tôi còn thấy mất mặt. Phục vụ, gọi ông chủ của cô đến đây. Gọi ông chủ làm gì? Người không biết, còn tưởng khách sạn này là do anh mở đấy. Hắn ta ấy vẫn như trước, chỉ thích khoe khoang. Đợi lát nữa ông chủ đến sẽ khiến cậu phải chịu hậu quả. Được, chúng ta đánh cược một ván. Lát nữa ai thua, người đó phải sủa như chó. Cược thì cược. Ai thua, người đó quỳ xuống đất sủa như chó. Ông chính là ông chủ. Đuổi hai người họ ra ngoài cho tôi. Tôi là người của nhà họ Diệp, gấp gáp gì chứ? Đợi hắn ta sủa như chó xong, đuổi đi cũng chưa muộn. Xin hai vị chú ý lời nói và hành động. Diệp Thần tiên sinh là khách quý nhất của khách sạn chúng tôi. Cô Tần Tuyết là tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Hành. Tôi không có tư cách để đuổi họ ra ngoài. Sao có thể như vậy được? Sao tôi lại là tổng giám đốc của Thiên Hành được? Chào Tần tổng, đây là mệnh lệnh do Chí Tôn đích thân ban ra. Đây là thư mời làm việc. Bất kể cô có đi làm hay không, chức tổng giám đốc Thiên Hành mãi mãi thuộc về cô. Không thể nào, ông chắc chắn đã nhận nhầm người rồi. Hai người họ trông như ăn mày, làm sao có thể được? Chí Tôn đích thân bổ nhiệm. Các người hết lần này đến lần khác sỉ nhục vị khách quý và tổng giám đốc của chúng tôi. Điều này không thể nhịn được nữa. Người đâu? Ném họ ra ngoài. Khoan đã, chúng ta còn có kèo cá cược mà. Quỳ xuống sủa như chó đi. Cậu dám bắt tôi quỳ xuống, còn sủa như chó sao? Cậu đừng có được voi đòi tiên. Quỳ xuống. Diệp tiên sinh, ngài muốn nghe chó con, chó sói, chó ngào Tây Tạng hay là tiếng chó sủa của giống nào khác? Tùy. Sao cũng được. Diệp tiên sinh thật rộng lượng. Hai người các người còn không mau sủa đi. Diệp Thần, cậu cáo mượn oai hùng, cậu sẽ không được mất mạng tử tế đâu. Thôi được rồi, tiếng sủa thật khó nghe. Cút đi. Chuyện giữa chúng ta chưa xong đâu, cứ chờ xem. Tôi không làm phiền hai vị nữa, xin mời dùng bữa. Có việc gì cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Ông chủ có nhầm lẫn gì không? Sao em lại là tổng giám đốc của Thiên Hành được? Anh cũng không rõ nữa. Có lẽ là vị Chí Tôn có tầm nhìn hơn chăng? Vậy tại sao ông ấy lại gọi anh là vị khách tôn quý nhất? Chuyện này nói ra thì dài lắm, sau này anh sẽ từ từ giải thích cho em. Mau ăn đi. Tiểu Tuyết, trước đây là lỗi của cha, đã bỏ qua cảm xúc của con. Bây giờ con có cơ hội lớn rồi, đã kết nối được với Chí Tôn, còn nhậm chức tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Hành. Sau này Tần gia chúng ta đều phải dựa vào con cả. Theo con thấy, Chí Tôn đại nhân chắc chắn là đã để mắt đến Tiểu Tuyết nhà chúng ta rồi. Nếu không thì làm sao có thể để chị, người phụ nữ đã kết hôn này, nhậm chức tổng giám đốc chứ? Tần Hiểu Nguyệt, cô đừng nói bậy. Tôi không có bất kỳ quan hệ gì với Chí Tôn. Hơn nữa, tôi đã kết hôn rồi. Chồng tôi là Diệp Thần. Kết hôn thì sao chứ? Kết hôn rồi cũng có thể ly hôn mà. Hồi đó hai người kết hôn, hắn ta đã bỏ đi rồi. Cho đến bây giờ, chị vẫn còn là một xử nữ đấy.
Chị nói chuyện tử tế với Chí Tôn đi, ngài ấy chắc chắn sẽ không chê bai đâu. Đúng, nếu con có thể kết thân được với Chí Tôn, vậy thì sau này Tần gia chúng ta, việc thăng tiến nhanh chóng chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Con sẽ không ly hôn. Con không có bất kỳ quan hệ gì với Chí Tôn, trong lòng con chỉ có Diệp Thần. Biết điều thì mau cút đi, đừng làm lỡ dở Tiểu Tuyết nhà chúng tôi. Nếu để Chí Tôn đại nhân biết được, anh mất mạng thế nào cũng không biết đâu. Mọi người đều ở đây hả? Thật náo nhiệt quá. Diệp thiếu gia, cơn gió nào đưa ngài đến đây vậy? Nào, mau ngồi xuống. Sao lại không có mắt nhìn thế này? Có vị khách tôn quý như vậy đến, hai người các người ngay cả đứng dậy cũng không đứng dậy, thật là vô lễ quá. Diệp thiếu gia, ngài đừng để ý. Không biết cơn gió nào đã đưa ngài đến đây. Tần gia chúng tôi có thể cống hiến chút sức lực nào cho ngài không? Lão gia, ông khiêm tốn quá rồi. Thật ra hôm nay tôi đến đây là để cầu hôn với nhà họ Tần. Sau này ông chính là ba vợ đại nhân của tôi. Đây chính là sính lễ của tôi. Xin ông xem qua. Hai căn biệt thự, chục triệu tiền mặt, trang sức trị giá hàng triệu. Cái này, những thứ này chỉ là một phần thôi. Sau này sẽ còn nhiều hơn nữa. Tin rằng sau này có sự hỗ trợ của gia tộc họ Diệp chúng tôi, nhà họ Tần nhất định sẽ bay cao vươn xa. Phải. Cái đồ phế vật nhà anh, sao anh cũng ở đây? Thế giới thật nhỏ bé. Hôm qua sủa như chó chưa đủ sao? Hôm nay lại muốn tiếp tục sủa hả? Anh, hôm nay lão tử có việc chính, thù hằn giữa chúng ta để sau từ từ tính. Lão gia, ông xem, ông thấy thế nào? Tôi đã nói rồi, chị kết hôn quá sớm rồi. Nhân cơ hội này, ngày mai hai người đi ly hôn đi. Đợi ngày mai gì? Đi ngay bây giờ đi. Không thể nào, tôi sẽ không ly hôn. Chị giữ cái đồ phế vật này thì có ích gì chứ? Những người đang theo đuổi chị bây giờ, ai mà không mạnh hơn hắn ta vạn lần. Tôi không cần ai cả. Tôi chỉ cần Diệp Thần thôi. Yên tâm đi, không ai có thể chia rẽ được hai chúng ta đâu. Cậu muốn giữ lại chút thể diện, tự mình cút đi, hay là để tôi dạy cậu cách cút? Bây giờ là thời đại nào rồi chứ? Cậu chỉ biết đánh đấm. Bây giờ quan trọng là quan hệ, quan trọng là tiền bạc. Anh nhìn cho kỹ đây. Đây chính là khoảng cách giữa hai chúng ta. Cậu, người nên đi phải là anh mới đúng. Hiện tại gia chủ nhà họ Diệp là tôi có quyền quyết định. Gia chủ nhà họ Diệp không phải là ông nội Diệp sao? Đến lượt cậu hồi nào. Ông nội gì chứ? Ông ta sắp tắt thở rồi. Ông ấy bị sao? Cái lão già khốn nạn đó đã nằm viện gần nửa năm rồi. Bây giờ nhà họ Diệp tôi quản lý. Có phải là do các người làm không? Nếu là vậy, tôi sẽ khiến các người phải trả giá. Tôi sợ quá đi mất. Tôi nói anh, cái đồ phế vật, có thể làm nên trò trống gì chứ? Đúng rồi, sau yến tiệc Chí Tôn, tôi sẽ đích thân đến rước Tần Tuyết. Đến lúc đó, tôi rất mong chờ vẻ mặt của anh đấy. Tiểu Tuyết, chị còn chờ gì nữa? Ngày mai đi ly hôn ngay đi. Chí Tôn chưa chắc đã để mắt đến chị, nhưng nếu dựa vào mối quan hệ với nhà họ Diệp này, nhà họ Tần chúng ta cũng có thể tiến thêm một bước. Tôi không thể ly hôn được. Con là người của nhà họ Tần, phải học cách cống hiến cho gia tộc. Cái đám tiểu nhân, hám lợi quên nghĩa các người. Diệp Thiên Vũ hắn là loại người gì chứ? Đặt mấy chữ ngang ngược, hung hăng lên người hắn, vẫn còn đang khen hắn đấy. Các người lại còn để hắn ta đến cưới Tiểu Tuyết. Đây chẳng phải là đẩy cô ấy vào hố lửa sao? Ở đây không có phần cho cậu lên tiếng. Không thể sống nổi nữa rồi. Ngày lành không chịu sống yên ổn, ngày nào cũng chạy loạn với đàn ông hoang dã. Chị không ly hôn thì tôi đi mất mạng đây. Tần Hiểu Nguyệt, cô ép tôi gả cho Diệp Thiên Vũ thì khác gì kêu tôi đi dâng mạng chứ? Đứng lại. Tiểu Tuyết, hôm nay con dám bước ra khỏi cánh cửa nhà này thì sau này con đừng bao giờ quay về nữa. Tập đoàn Thiên Hành. Đây là bộ phận kinh doanh của chúng ta, chủ yếu phụ trách công việc đối ngoại. Còn bên này là bộ phận kế hoạch và bộ phận vận hành, chủ yếu phụ trách quy hoạch doanh nghiệp và công tác vận hành. Cô Tần, cô còn điều gì chưa rõ không? Không còn nữa, cảm ơn. Cô khách sáo quá. Những điều này đều là do Chí Tôn căn dặn. Chí Tôn? Đúng vậy. 3 ngày sau tại khách sạn Thiên Hành sẽ tổ chức yến tiệc Chí Tôn. Cô Tần có tên trong danh sách khách mời. Nếu cô muốn đi, có thể gọi người nhà họ Tần đi cùng. Được, tôi sẽ thông báo cho họ. Tần gia.
Hỏng rồi. Kêu la cái gì vậy? Sao thế? Danh sách yến tiệc Chí Tôn 3 ngày sau đã được công bố. Trong danh sách chỉ có một mình Tần Tuyết. Nhà chúng ta không có một ai được mời. Chắc chắn là Tần Tuyết giở trò. Tiểu Tuyết này thật là... Dù gì cũng là người một nhà. Làm như vậy quá đáng lắm rồi. Cô còn dám quay về hả? Nếu không phải cô giở trò, sao chúng tôi có thể đều không đi được yến tiệc Chí Tôn? Tôi về để thu dọn đồ đạc. Còn nữa, ai có mặt ở yến tiệc Chí Tôn là sự sắp xếp của Chí Tôn, không liên quan đến tôi. Con còn chối cãi hả? Nếu không phải con giở trò phá hoại tiệc Chí Tôn, làm sao có thể thiếu nhà họ Tần được? Các người muốn tin hay không tùy. Thanh Loan đã nói với tôi rồi, tôi có thể dẫn theo người nhà họ Tần cùng đi dự tiệc. Nhưng không ngờ các người lại không phân biệt phải trái. Xem ra tôi cũng không cần thiết phải dẫn các người đi nữa rồi. Con dám làm phản hả? Con vừa mới nhậm chức tổng giám đốc là con đã dám dạy dỗ trưởng bối rồi. Nếu con thực sự đi theo Chí Tôn, có phải con sẽ cưỡi lên đầu tôi luôn không? Nếu đã như vậy, lời cầu hôn của Diệp thiếu gia tôi đồng ý. Ngày mai cứ để người nhà họ Diệp đón con đi. Gạo nấu thành cơm rồi tính tiếp. Tôi sẽ không gả cho Diệp Thiên Vũ. Các người hãy dẹp bỏ ý nghĩ đó đi. Đứng ngây ra đó làm gì? Trói nó lại cho tôi. Dừng tay. Đây là cách nhà họ Tần các người làm việc sao? Thật khiến tôi ghê tởm. Chỗ này không có phần cho cậu nói. Cút ra ngoài, nếu không tôi trói cả cậu luôn đấy. Chí Tôn, anh không thể sánh bằng. Diệp thiếu gia, anh cũng không thể sánh bằng. Anh nhìn Diệp thiếu gia người ta kia, vừa ra tay đã là cả 100 triệu. Còn anh thì sao? Có thể mang lại giá trị gì cho nhà họ Tần? Còn cô ta nữa, kể từ khi làm tổng giám đốc, không mang lại chút lợi ích nào cho nhà họ Tần. Ngược lại, những hợp tác trước đây đều đổ bể. Chỉ có gả nó cho Diệp Thiên Vũ mới có thể phát huy giá trị lớn nhất. Tiểu Tuyết là người nhà của các người. Các người coi cô ấy là gì? Công cụ kiếm tiền sao? Cái đồ không biết tôn ti trật tự này, cậu cũng muốn dạy dỗ tôi hả? Con dạy dỗ hắn ta. Thôi bỏ đi, em mệt rồi. Cái nhà này cũng chẳng có gì đáng để lưu luyến. Thu dọn đồ đạc rồi đi thôi. Ông nội đến giờ uống thuốc rồi. Mang đi, hôm nay không muốn uống. Nhưng nếu không uống thuốc, bệnh của ông làm sao khỏi được? Đã nói là không uống rồi, mang đi đi. Lão già khốn nạn này, rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt phải không? Thuốc hôm nay ông không uống cũng phải uống. Thuốc này có phải có độc không? Không ngại nói cho ông biết, đây chính là thuốc độc. Chỉ có ông mất mạng, nhà họ Diệp mới có thể đến lượt chúng tôi làm chủ. Hơn nữa, quản gia cũng là người của chúng tôi. Cũng không biết bên phía em trai rốt cuộc đã thành công chưa? Quán hát. Diệp thiếu gia, đa tạ anh đã yêu ái trước đây. Tuy nhiên, tôi và Diệp Thần đã có hôn ước rồi. Vì vậy, hy vọng anh có thể hiểu cho. Cô Tần, cô nói lời này là có ý gì? Chỉ là hy vọng anh đừng vì chuyện này mà dẫn lây sang Tần gia chúng tôi. Dễ thôi mà. Dù sao thì giữa chúng ta cũng không có thù hận sâu xa gì, đúng không? Diệp thiếu gia, xin anh hãy tự trọng. Cô Tần, đừng lạnh lùng như vậy. Hiện tại người nắm quyền của Diệp gia chính là Diệp Thiên Vũ tôi, chứ không phải cái tên phế vật Diệp Thần kia. Theo tôi, vinh hoa phú quý không tốt sao? Diệp thiếu gia, xin thứ lỗi, tôi khó lòng tuân theo. Thôi được rồi. Nếu hôm nay cô đã đến đây để xin lỗi tôi, vậy kính tôi một ly. Không quá đáng chứ? Được. Tốt lắm. Cô Tần, tiểu lượng tốt đấy. Anh đã bỏ gì vào rượu? Tiểu mỹ nhân, hôm nay cứ để Diệp Thiên Vũ tôi khiến cô được thoải mái. Dừng tay. Diệp Thần, sao anh biết tôi ở đây? Cậu đang làm gì? Diệp Thiên Vũ, tôi đã cảnh cáo cậu hết lần này đến lần khác, vậy mà cậu vẫn còn vọng tưởng sỉ nhục vợ tôi. Gan cậu lớn thật đấy. Diệp thiếu gia, ngài không sao chứ? Dám ở quán hát khải sĩ của tôi đả thương khách quý của tôi,
Anh đã ăn gan hùm mật báo rồi sao? Tôi nói này, lão Trương, hôm nay tôi bị bắt nạt ngay tại địa bàn của anh. Hôm nay anh phải cho tôi một lời giải thích. Diệp thiếu gia cứ yên tâm, chuyện của ngài chính là chuyện của tôi. Hôm nay tôi sẽ khiến tên xúc sinh này không thể bước ra khỏi cánh cửa này. Chỉ là một quản lý đại sảnh quen mà dám lớn lối như vậy. Đừng nói nhảm, gây rối trên địa bàn của tôi là không được. Hắn ta bỏ thuốc vợ tôi, âm mưu làm điều bất chính với vợ tôi đánh hắn, chẳng lẽ không nên sao? Nực cười, Diệp thiếu gia là thân phận gì, muốn phụ nữ kiểu gì mà chẳng có, chỉ dựa vào loại hàng như vợ anh. Diệp thiếu gia có thể để mắt tới, đó là phúc khí của anh. Anh nói lại lần nữa xem. Diệp thiếu gia, xin đợi một lát, tôi sẽ gọi người đến tiêu diệt tên tiện chủng này ngay. Đừng vội. Diệp thần, đừng trách tôi không nhắc nhở anh. Quán hát Khải Sĩ này là sản phẩm dưới trướng của Chí Tôn Điện đấy. Nếu quản lý Trương gọi người đến, anh sẽ thê thảm đấy. Chí Tôn Điện, tôi sợ quá đi mất. Biết sợ là đúng rồi. Xét thấy cả hai chúng ta đều mang họ Diệp. Hôm nay anh liếm sạch giày của tôi sẽ thả hai người các người đi. Thế nào? Diệp Thiên Vũ, cậu có biết cậu đang nói gì không? Diệp thiếu gia, không cần nói nhảm với hắn ta, tôi sẽ tìm người phế hắn ta ngay. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Tiểu Tuyết, sao anh lại ở đây? Tên cầm thú Diệp Thiên Vũ này, hắn đã bỏ thuốc vào rượu của em. Nếu không phải anh đến kịp lúc thì em đã bị. Diệp thân, vậy anh mau đưa em rời khỏi đây đi. Được, rời khỏi. Đi đâu cơ chứ? Tôi nói cho anh biết, vợ anh, hôm nay tôi nhất định phải có được. Diệp thiếu gia, tôi đã tìm người thông báo cho anh Mặc rồi, lát nữa anh ấy sẽ đến ngay. Được, vậy tôi sẽ đợi lão Mặc đến, xem bọn chúng giải quyết thế nào. Chuyện gì vậy? Anh Mặc, Diệp thiếu gia đến chỗ chúng ta chơi, bị cái tên tiểu tử rách việc này đánh rồi, thật là vô lý. Tên khốn nào không biết điều vậy. Lão Mặc đến muộn, còn mong ngài thứ lỗi. Lão Mặc, anh có nhầm lẫn gì không đấy? Nhầm lẫn? Người trước mắt anh đây là Chí Tôn đại nhân của Chí Tôn Điện chúng ta, là bạn của Chí Tôn đại nhân. Anh quen biết Chí Tôn đại nhân sao? Hắn ta chẳng qua chỉ là một con cún nhà có tang của gia tộc Diệp chúng ta thôi, sao có thể có quan hệ với Chí Tôn đại nhân được? Tôi hiểu rồi. Hành chi, Chí Tôn đại nhân tặng tập đoàn Thiên Hành cho Tần Tuyết. Chắc chắn là anh. Diệp thần, anh vì muốn leo lên đã sớm dâng Tần Tuyết cho Chí Tôn đại nhân để đùa bỡn rồi. Lão Mặc, đánh vỡ cái miệng của hắn ta cho tôi. Thằng danh, dựa vào việc anh có vài đồng tiền thối mà dám sỉ nhục bạn của Chí Tôn đại nhân sao? Khốn nạn, dám đánh tôi. Sao vậy? Anh Mặc, sao thế? Vị Diệp thiếu gia này là khách VIP kim cương của quán chúng ta đấy. Không chỉ có vậy, hắn ta còn là cháu đích tôn của gia tộc Diệp, tam đại thế gia đấy. Hắn ta thực lực hùng hậu, thông thạo cả hai giới hắc bạch, chúng ta không thể đắc tội được đâu. Lão Mặc, nếu anh biết sợ thì mau nhận lỗi với tôi đi, dỗ tôi vui lên, nói không chừng tôi còn có thể tha cho anh một con đường sống. VIP kim cương, gia tộc Diệp, anh còn dám ở đây cười với tôi hả? Thằng nhóc con, còn dám chỉ vào tôi hả? Đau quá, mau cút khỏi quán của chúng tôi, đừng bao giờ bước vào đây nữa. Nếu không, tôi thấy anh một lần sẽ đánh anh một lần. Cút. Diệp thân, anh cứ đợi đấy cho tôi. Anh Mặc, đồ có mắt như mù. Hai vị này là khách quý của tôi đấy, đắc tội với họ, anh gánh nổi hậu quả không? Hai vị đại nhân, tôi có mắt không thấy Thái Sơn, xin hai vị tha cho tôi một con đường sống. Anh nhớ kỹ cho tôi, sau này hai vị này đến quán phải phục vụ đồ ăn thức uống thật tốt cho tôi, nhớ chưa? Vâng. Cút. Chí Tôn. Anh Diệp, hôm nay cơn gió nào đưa anh đến đây vậy? Anh đây, sao lại có thời gian ghé thăm vậy? Diệp thần, rốt cuộc anh và Chí Tôn đại nhân có quan hệ gì vậy? Phu nhân, Chí Tôn đại nhân và anh Diệp là anh em chí cốt. Chí Tôn đại nhân sao lại? Thôi, đừng nói về chuyện này nữa. Vợ ơi, sao hôm nay em lại một mình đến gặp Diệp Thiên Vũ vậy? Sau khi xảy ra chuyện như vậy, em sợ Diệp Thiên Vũ sẽ dùng thế lực của nhà họ Diệp gây khó dễ cho nhà họ Tần. Vậy sao em lại không báo cho anh một tiếng, lỡ có chuyện gì thì sao? Em không muốn làm liên lụy đến anh. Không sao đâu. Vợ, em ra ngoài một lát trước đi. Anh có chuyện muốn nói với lão Mặc. Chí Tôn đại nhân, lần này ngài đến tìm tôi là có việc gì? Tôi muốn anh ra tay.
giúp tôi cứu lão gia nhà họ Diệp, đưa ông ấy đến bên cạnh tôi. Lão gia Diệp gia đã xảy ra chuyện gì? Ông ấy nghi ngờ bị Diệp Thiên Vũ và Diệp Tử Hinh khống chế. Không chỉ vậy, hai người bọn họ hình như còn hạ độc ông nội. Thật vô lý. Chí Tôn đại nhân cứ yên tâm, lão Mặc nhất định không làm nhục sứ mệnh. Chí Tôn đại nhân, nhiệm vụ lần này tại sao không giao cho Thanh Loan? Cứu viện và hộ vệ chẳng phải vẫn luôn là chuyện của võ đường các anh sao? Giao cho anh có gì sai sao? Không dám, không dám. Yên tâm, chuyện của Bạch Dạ tôi không để trong lòng. Làm tốt vào, Chí Tôn điện sẽ không bạc đãi anh đâu. Tần Tuyết, Diệp Thần, có phải em lại gây thêm phiền phức cho anh rồi không? Em nói gì vậy? Chỉ cần là chuyện của vợ anh đều không thấy phiền phức. Bệnh viện. Anh đang làm gì vậy? Sao ngài biết? Giờ thì ông nên tin rồi chứ. Thật không ngờ, người cuối cùng đứng về phía tôi lại là Diệp Thần. Các người là do Diệp Thiên Vũ phái đến sao? Hắn ta chính là đường chủ võ đường Chí Tôn điện. Diệp Thiên Vũ không có bản lĩnh lớn như vậy đâu. Kẻ nào muốn đẩy tôi vào chỗ mất mạng, hãy nói hết những thông tin. Anh biết đi, đây là cơ hội cuối cùng của anh. Chí Tôn đại nhân, trên thế giới này còn ai dám đối đầu với ngài nữa chứ? Minh Vương. Anh, cậu gọi hắn là gì cơ? Lão già, Diệp Thần hắn ta chính là Chí Tôn vô thượng, danh xứng với thực đó. Điều này không thể nào. Chí Tôn đại nhân, ngài đã phát hiện ra ý đồ phản bội của tôi từ khi nào? Điều này anh không cần phải biết. Rốt cuộc Minh Vương đang ở đâu? Nói mau. Hoa vô yêu tự kết liễu bằng thuốc độc sao? Diệp Thần, có chuyện gì vậy? Bệnh viện không còn an toàn nữa, cháu sẽ đưa ông về Chí Tôn điện ngay bây giờ. Không ngờ mấy năm không gặp, cháu lại trở thành chủ nhân của Chí Tôn điện. Trước đây là tôi đã thực sự trách lầm cháu rồi. Thôi được rồi, những chuyện cũ dích đó đừng nhắc lại nữa. Không ngờ ngoài Diệp Thiên Vũ ra lại còn có người muốn đẩy tôi vào chỗ mất mạng. Nói về Minh Vương này, rốt cuộc là người như thế nào? Điều này ông không cần phải biết. Biết quá nhiều không có lợi cho ông đâu. Ngày mai là yến tiệc Chí Tôn rồi. Cháu hy vọng ông có thể giúp cháu một việc. Tập đoàn Thiên Hành. Các người, sao các người lại đến đây? Nói, cái tên Diệp Thần đó rốt cuộc đã mất mạng ở xó xỉnh nào rồi? Diệp Thần đi đâu, sao tôi biết được? Nhưng mà, làm sao các người vào được đây? Nhìn khắp thành phố này, chưa có nơi nào mà người Diệp gia chúng tôi không thể vào được. Đây là nơi riêng tư, xin mời các người ra ngoài. Đừng nói nhảm nữa, tiện nhân. Tôi hỏi, cô trả lời. Thôi đi, chúng ta là người của Diệp gia đấy. Hãy chú ý đến hình tượng của mình một chút đi. Không sao đâu, cô Tần. Hôm nay chúng ta có rất nhiều thời gian để từ từ chơi đùa. Ông nội Diệp, ông cứ yên tâm. Tàn độc trong cơ thể ông đã được cháu loại bỏ hoàn toàn. Ông hãy ra nước ngoài nghỉ ngơi trước. Đợi khi công việc bên cháu xong xuôi, cháu sẽ đón ông trở về. Diệp Thần, ta đã làm nhiều chuyện có lỗi như vậy với cháu, vậy mà cháu lại không sao cả. Chuyện đã qua, cứ để nó qua đi. Alo Thanh Loan, có chuyện gì? Cô nói gì cơ? Diệp Thần, đã xảy ra chuyện gì vậy? Cái tên khốn Diệp Thiên Vũ này, hắn ta dám bắt cóc Tần Tuyết. Cái gì? Tên xúc sinh này. Diệp gia. Thiên Vũ, việc cấp bách của chúng ta bây giờ là tìm ra lão gia. Cậu bắt cô ta đến đây thì có ích lợi gì chứ? Chuyện đã đến nước này, lão gia chẳng qua chỉ là một sự tồn tại có cũng được, mà không có cũng chẳng sao. Quyền lực thực sự của nhà họ Diệp thực ra chỉ nằm trong tay hai chúng ta mà thôi. Một lão già khọm như ông ta thì có thể làm được gì chứ? Yến tiệc Chí Tôn sẽ được tổ chức vào tối nay. Đến lúc đó, Chí Tôn sẽ công bố kế hoạch đấu thầu năm nay. Tần Tuyết có mối quan hệ không rõ ràng với Chí Tôn. Nếu để cô ta đến yến tiệc Chí Tôn, e rằng sẽ rất bất lợi cho chúng ta. Thiên Vũ, quả nhiên vẫn là cậu thấu đáo nhất.
Đi thôi, chúng ta đi tham gia yến tiệc Chí Tôn. Khách sạn Thiên Hành. Đây chẳng phải là Lý đại tiểu thư của tập đoàn Thiên Long sao? Ngưỡng mộ đã lâu. Diệp thiếu gia chào anh. Sao Lý lão tiên sinh hôm nay không đến? Trong dịp như thế này, lẽ ra ông ấy phải có mặt chứ. Gần đây cha tôi sức khỏe không tốt, vẫn đang tĩnh dưỡng. Ra là vậy. Không sao, tôi thì có quen một vị thần y. Đến lúc đó có thể giới thiệu cho cô Lý một chút. Vậy thì xin cảm ơn Diệp thiếu gia trước. Đã sớm nghe danh cô Lý quốc sắc thiên hương. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Diệp Thiên Vũ, anh đang làm gì vậy? Hồ ly tinh từ đâu đến, dám quyến rũ đàn ông của tôi, cô đang nói gì vậy? Tôi không có bất kỳ quan hệ gì với anh ta cả, đừng có ở đây mà ngụy biện, vừa mở miệng ra đã ngửi thấy mùi tanh rồi. Ai cho cô cái gan? Nói chuyện với cô Lý của tập đoàn Thiên Long như vậy, còn không mau xin lỗi cô Lý đi. Diệp Thiên Vũ, đồ cha nam nhà anh. Thanh Loan đại nhân của Chí Tôn điện đến. Những kẻ tạp nham không được làm ồn. Dám gây rối tại yến tiệc Chí Tôn, các người thật là to gan. Thanh Loan đại nhân, đây chỉ là hiểu lầm thôi, ngài bớt giận trước đã, được không? Trước hết, xin cảm ơn quý vị khách quý đã dành thời gian đến tham dự hội nghị. Tôi xin thay mặt Chí Tôn đại nhân gửi lời chào mừng nồng nhiệt nhất đến sự hiện diện của quý vị. Thanh Loan đại nhân, tôi muốn hỏi một chút, cái này, trong buổi tiệc Chí Tôn này, Chí Tôn đại nhân của chúng ta tại sao vẫn chưa xuất hiện vậy? Tần Tuyết, anh là ai? Cô không cần biết tôi là ai, cô chỉ cần biết rằng tôi đến để cứu cô là được rồi. Khoan đã, anh không nên đến đây. Đây là cái bẫy bọn họ răng ra cho anh. Không sao, đã đợi ngươi lâu như vậy, cuối cùng ngươi cũng đến rồi. Thật là, ngươi không thể để ta cứu người đi một cách thoải mái sao? Cứ nhất thiết phải đến dâng mạng hả? Sao hả? Chỉ có một mình ngươi thôi sao? Đối phó với loại người như ngươi, một mình ta là đủ rồi. Anh mau đi đi, đừng bận tâm đến tôi nữa. Anh không phải là đối thủ của bọn họ đâu. Ngươi trông quen mắt quá nhỉ? Độc y, Trần Long Tượng. Nhóc con, ngươi là ai? Ngươi lại biết ta sao? Hành tẩu giang hồ bao nhiêu năm nay, ai mà chưa từng nghe qua danh hiệu độc y Trần Long Tượng chứ? Đã biết thì sao không mau cút đi, nghe qua thì sao chứ? Nói cho cùng, ngươi chẳng qua chỉ là một lang băm giang hồ mà thôi. Nhóc con, ngươi chán sống. Vậy thì ta phải xem thử ngươi có bản lĩnh đó hay không. Diệp Thiên Vũ, ngươi hết lần này đến lần khác khiêu khích, rốt cuộc có ý đồ gì? Thanh Loan đại nhân, theo tôi thấy, yến tiệc Chí Tôn này e rằng không phải là một trò cười chứ. Diệp Thiên Vũ, ngươi chán sống hả? Thanh Loan đại nhân, vừa rồi tôi chỉ đùa thôi, ngài đừng kích động. Lần sau trước khi nói chuyện, hãy động não trước đi. Xem ngài nói kìa, không gặp được Chí Tôn, lòng tôi nóng như lửa đốt ấy mà. Tuy nhiên, ngài cũng đừng trách tôi nói lời khó nghe. Có gì thì nói nhanh, có dám thì mau thả đi. Hôm nay, các cấp cao đều tề tựu đông đủ ở đây, nhưng mà vị Chí Tôn đại nhân này lại mãi không chịu lộ diện. Thật quá không xem những người như chúng tôi ra gì cả. Diệp thiếu gia nói đúng đấy. Vì buổi tiệc tối Chí Tôn hôm nay, tôi đã phải từ chối một phi vụ làm ăn lớn trị giá hàng chục triệu đấy. Thanh Loan đại nhân, Chí Tôn, ngài ấy rốt cuộc là đang diễn tuồng gì vậy? Xin quý vị hãy bình tĩnh. Chí Tôn, ngài ấy đang bận việc vặt, lát nữa sẽ đến ngay. Thanh Loan đại nhân, ngài Chí Tôn có địa vị cao quyền lực lớn, để chúng ta đợi một lát thì cũng được thôi. Nhưng chủ đề của ngày hôm nay có phải nên thúc đẩy một chút rồi không? Cô đang ám chỉ điều gì? Đương nhiên là việc đấu thầu dự án thành phố mới Áo Hải của năm nay rồi. Tiểu thư nói rất đúng, đã sớm nghe nói thành phố mới Áo Hải này chính là dự án cấp quốc gia của năm nay. Yến tiệc Chí Tôn năm nay sẽ tiến hành đấu thầu tại chỗ cho dự án này. Lão hủ đã không thể chờ đợi thêm nữa rồi. Lão già, thu lại nước dãi của ông đi. Với thực lực của Tần gia ông, một miếng bánh lớn như vậy nuốt trôi được sao? Không, Diệp thiếu, cha tôi không có ý đó. Nếu ngài có thể trúng thầu, Tần gia chúng tôi vui mừng còn không kịp. Người một nhà chúng ta đừng nói lời khách sáo nữa. Đúng, Nguyệt Nhi nói đúng. Chí Tôn đại nhân đã can dặn về dự án thành phố mới Áo Hải này, nhất định phải đợi chính ngài ấy đích thân đến mới có thể chính thức khởi động. Sao vậy, Thanh Loan đại nhân? Chẳng lẽ là đang đợi Tần Tuyết sao? Đã sớm nghe đồn Chí Tôn đại nhân và Tần Tuyết có quan hệ mờ ám, thậm chí còn chuyển tập đoàn Thiên Hành sang dưới tên của cô ta. Chẳng lẽ nào là muốn làm trò mờ ám sao? Nói đi thì phải nói lại, sao hôm nay không thấy Tần Tuyết đâu nhỉ? Tần Tuyết chắc là ngay cả thiệp mời dự yến tiệc Chí Tôn cũng không nhận được đâu nhỉ? Cô không thật sự nghĩ rằng cái kẻ thân phận thấp kém vô dụng đó có thể được Chí Tôn coi trọng sao?
Diệp Tử Hinh, chị nói chuyện cẩn thận một chút. Tần Tuyết chính là tình nhân của Chí Tôn đại nhân đấy. Nếu nói xấu cô ta, cẩn thận, Chí Tôn đại nhân trách tội đấy. Diệp công tử, gây rối cũng phải xem là ở đâu chứ. Ai vậy? Cung nghênh Chí Tôn. Chí Tôn đại nhân. Cái tát này là đánh ngươi, ăn nói sắc sược, dám gây chuyện tại Chí Tôn điện của ta, ngươi đúng là không biết điều mà. Chí Tôn đại nhân, ngài xem ngài nói gì vậy? Vừa nãy tôi chỉ là nói đùa thôi mà. Ngài nói xem, ngài có cho tôi 10 cái gan, tôi cũng không dám làm càn trên đầu ngài đâu. Môn đồ Chí Tôn nghe lạnh, bắt Diệp Thiên Vũ lại cho ta. Chí Tôn đại nhân, ngài nghe tôi giải thích, tôi không có ý bất kính với ngài. Ngươi vừa nói ta muốn giao dự án thành phố mới Áo Hải cho Tần Tuyết, là hành động thao túng ngầm, đúng không? Chúc mừng ngươi, ngươi đoán đúng rồi. Ngài nói gì cơ? Ta tuyên bố tất cả các dự án bất động sản dưới trướng Chí Tôn điện, bao gồm dự án thành phố mới Áo Hải, toàn quyền giao cho tập đoàn Thiên Hành phụ trách. Chí Tôn đại nhân, lời này của ngài là có ý gì? Rõ ràng là ngài muốn thiên vị người phụ nữ này sao? Thành phố mới Áo Hải là sản nghiệp dưới trướng Chí Tôn điện của ta. Ngươi, một kẻ thuộc gia tộc hạ đẳng như Diệp gia, dựa vào đâu mà dám chỉ tay năm ngón với ta? Thả cô ấy ra. Chí Tôn đại nhân, ngài dựa vào đâu mà bắt chị tôi? Thả cô ấy ra. Đúng vậy, Chí Tôn đại nhân, ngài làm như vậy có phải là quá đáng lắm rồi không? Nếu có kẻ vì mưu đồ chiếm đoạt tài sản, ngay cả ông nội ruột của mình cũng không tha, có đáng bị trừng phạt không? Không chỉ có vậy, ngay trong hôm nay, hắn thậm chí còn tự tay bắt cóc Tần Tuyết. Bắt cóc Tần Tuyết quả thực là không sai, nhưng làm sao tôi có thể đầu độc ông nội ruột của chính mình chứ? Diệp thiếu gia, ta có nói là ngươi muốn mưu đồ chiếm đoạt tài sản sao? Ngài dám gài tôi sao? Gài ngươi thì sao? Ta không lấy mạng ngươi, đã là lòng nhân từ của Chí Tôn điện rồi. Nói xung không bằng chứng. Ngài không có bằng chứng, muốn bằng chứng phải không? Được thôi. Tại hạ gia chủ Diệp gia, Diệp Ngọc Kiều, cách đây 2 năm đã bị những đứa cháu bất hiếu Diệp Thiên Vũ và Diệp Tử Hinh hạ độc mưu hại. Hai người này có ý đồ đầu độc lão hủ, nhằm chiếm đoạt vị trí gia chủ Diệp gia. Hiện tại nhờ có Chí Tôn đại nhân ra tay cứu giúp, đã được đưa ra nước ngoài tĩnh dưỡng. Nội dung trên hoàn toàn là sự thật, đặc biệt chứng minh lão gia Diệp gia những năm gần đây hiếm khi lộ diện, hóa ra đằng sau lại có ẩn tình như vậy. Diệp Thiên Vũ, ngươi còn lời gì để nói nữa không? Chí Tôn đại nhân, tôi cầu xin ngài hãy tha cho tôi một con đường sống. Thôi đi, Diệp lão gia, trước khi đi đã đặc biệt dặn dò ta không được dồn ngươi vào đường cùng. Đa tạ Chí Tôn đại nhân khai ân. Kể từ hôm nay, phong tỏa Diệp gia 80% tổng tài sản. Diệp Thiên Vũ, Diệp Tử Hinh bị cấm túc 2 tháng để kiểm điểm hối lỗi. Chí Tôn đại nhân, ngài vừa nói sẽ giao dự án đó cho con gái tôi sao? Là thật sao? Tần Tuyết đã đoạn tuyệt quan hệ, không liên quan một xu nào đến ông. Yến tiệc Chí Tôn kết thúc tại đây, mọi người giải tán đi. Diệp thần, tập đoàn Thiên Hành. Anh nói đi, vị Thanh Loan đại nhân của Chí Tôn điện này sao lại thiên vị em đến vậy chứ? Em thực sự muốn biết sao? Bởi vì anh chính là vị Chí Tôn tối cao, vô thượng đó. Sao có thể chứ? Đùa thôi. Xem em sợ chưa kìa, anh đúng là đùa cũng phải có giới hạn chứ. Chí Tôn đại nhân là sự tồn tại quyền thế nhất cả Trung Hải đấy, sao có thể là anh được? Tuy nhiên, vóc dáng của Chí Tôn đại nhân lại thực sự có chút giống anh. Đúng rồi, lát nữa em có một cuộc họp, anh ở đây đợi em một lát. Vợ, em. Anh rể, anh vừa gọi tôi là gì? Cô đến đây làm gì? Tập đoàn Thiên Hành không hoan nghênh cô sao? Tôi nói cô không hiểu sao? Anh rể, cô làm gì vậy? Anh rể, anh không phải là đang ngại đấy chứ? Kết hôn với chị tôi lâu như vậy rồi mà cũng chưa động phòng đúng không? Nhịn lâu như vậy, anh thật là khổ sở. Hay là hôm nay tôi sẽ giúp anh xả hỏa nhé. Đừng giở trò này với tôi, nói đi, rốt cuộc mục đích của cô là gì? Hôm nay tôi đến là để xin lỗi anh. Sao anh có thể đối xử với tôi như vậy? Xin lỗi, Tần gia chúng tôi từ trước đến nay đều do cha quyết định. Việc đối xử với các người như vậy trước đây, thực sự xin lỗi. Dù sao đi nữa, chúng ta đều là người một nhà. Uống cạn ly rượu này, ân oán trước đây của chúng ta sẽ xóa bỏ hết.
Được. Cạn ly. Sao cô không uống? Nhà hoang. Đây là nơi nào? Diệp Tử Hinh, Tần Hiểu Nguyệt, hóa ra là do cô phái đến. Phế vật quả nhiên là phế vật. Thậm chí cả chút mánh khóe nhỏ này mà cũng mắc câu. Đừng nói nhảm nữa, rốt cuộc cô muốn làm gì? Đương nhiên là muốn lấy mạng cậu rồi. Sao cơ? Cô còn muốn lấy mạng tôi sao? Cậu đã khiến Diệp gia chúng tôi tổn thất hàng tỷ, tôi còn có thể giữ mạng cho cậu sao? Chỉ dựa vào cô, Diệp Tử Hinh, vẫn chưa thể lấy mạng tôi đâu. Trận hỏa hoạn năm đó không thể thiêu mất mạng cậu, coi như cậu mạng lớn. Hôm nay tôi nhất định phải lấy mạng của cậu. Khoan đã, trước khi lấy mạng tôi có thể hỏi cô một câu được không? Nể tình chị em một nhà, tôi sẽ cho cậu mất mạng rõ ràng. Nói đi, ông nội có phải là do cô và Diệp Thiên Vũ giở trò không? Đương nhiên rồi, loại thuốc dùng cho lão già khốn nạn đó là do độc y lừng danh Trần Long Tượng tự tay điều chế, vong xuyên đoạn hồn tán. E rằng thần tiên đến đây cũng không cứu được mạng ông ta đâu. Thì ra là vậy. Đừng nói nhảm nữa. Cậu muốn đi theo ông ta đến thế sao? Vậy thì tự mình xuống đó bầu bạn với ông ta đi. Tôi vừa mới nói với cô rồi, chỉ dựa vào cô không thể lấy mạng tôi đâu. Cái này sao có thể như vậy được? Cô thực sự nghĩ rằng trò hề của cô và Tần Hiểu Nguyệt tôi không nhìn ra sao? Chỉ với chút liều lượng đó, căn bản không thể làm tôi mê man được. Người đâu? Người đâu? Đừng phí sức nữa. Chí Tôn, người của cô đã bị tôi giải quyết hết rồi. Sao có thể? Tôi đã điều động tới hơn 100 người cơ mà. Cô đúng là ngoan cố không chịu tỉnh ngộ mà. Với thân thủ của Thanh Loan, dọn dẹp đám thuộc hạ tôm tép thối nát của cô chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Dám ra tay tấn công. Chí Tôn, cô thật to gan. Cô gọi cái tên phế vật này là gì cơ? Người đang đứng trước mặt cô chính là chủ tể Chí Tôn Điện, không thể giả mạo. Chí Tôn Diệp Thần. Cô nói gì cơ? Diệp Thần là Chí Tôn đại nhân? Đùa gì vậy? Hắn ta chỉ là con cún bị Diệp gia chúng tôi đuổi ra khỏi cửa thôi. Tát miệng. Dám mở miệng nhục mạ Chí Tôn, cô thật to gan. Diệp Tử Hinh, nếu tôi không phải là Chí Tôn, làm sao tôi có thể điều động Thanh Loan cấp cao của Chí Tôn Điện? Nếu tôi không phải là Chí Tôn, làm sao tôi có thể khiến Tần Tuyết trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Hành chứ? Em trai tốt, em tha cho chị đi mà. Chị, cô và Diệp Thiên Vũ đã bao giờ coi tôi là em trai chưa? Đây đều là ý của Diệp Thiên Vũ, không liên quan gì đến chị hết. Không cần nói nhiều, tôi đã cho cô quá nhiều cơ hội rồi. Nhưng cô ngàn vạn lần không nên sát hại ông nội. Chí Tôn, người này nên xử lý thế nào? Ta muốn cô ta hoàn toàn biến mất khỏi Trung Hải. Vâng. Không, không, không. Trong vòng 1 tuần, ta muốn Diệp gia bị hủy diệt hoàn toàn. Tuân lệnh. Tập đoàn Thiên Hành, chú Lý sắp không qua khỏi rồi. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tuyết Nhi, cô không biết đâu. Cha tôi đã điều hành tập đoàn Thiên Long nhiều năm, vì làm việc quá sức mà sinh bệnh. Hiện tại ông đã mắc bệnh lao nặng, ngay cả thần tiên cũng khó cứu được. Bệnh của cha cô tôi có thể chữa. Diệp Thần, Hiểu Đường đang lo lắng đến mức nào rồi? Anh đừng gây thêm rắc rối nữa. Tuyết Nhi, cô có điều kiện tốt như vậy, sao lại tìm một tên ngốc như thế này? Cô không tin hả? Người tôi tìm là chuyên gia nổi tiếng trong nước. Bệnh mà ngay cả ông ấy cũng không chữa khỏi được, mà anh có thể chữa được sao? Hiểu Đường, Diệp Thần cũng chỉ có ý tốt thôi mà. Ý tốt sao? Diệp Thần, tôi cảnh cáo anh, lời ngon tiếng ngọt của anh có thể lừa được Tuyết Nhi, nhưng không lừa được tôi đâu. Cái gì vậy? Đây là Kim Ngọc Đoạn Tục Hoàn. Chỉ cần cho cha cô uống viên đan dược này, không quá 3 ngày, ông ấy có thể khỏe mạnh như rồng như hổ. Anh bịa chuyện cũng phải cho giống thật một chút chứ. Anh nghĩ tôi sẽ tin anh sao? Cô Lý nói không sai.
Viên kim ngọc đoạn tục hoàn này vốn là mật dược cung đình. Phương thuốc này đã thất truyền từ lâu. Sao một kẻ tầm thường như anh có thể tùy tiện có được chứ? Viên trong tay tôi đây mới là kim ngọc đoạn tục hoàn thật. Anh là ai vậy? Tại hạ là Trần Long Tượng. Không biết cô Lý đã từng nghe danh hiệu của tại hạ chưa? Trần đại phu, nghe danh đã lâu. Trần Long Tượng, sao tôi chưa từng nghe nói đến? Độc y Trần Long Tượng, thần y nổi tiếng trong giang hồ. Ông ấy giỏi dùng độc trị độc. Tương truyền rằng bệnh nhân chỉ cần còn một hơi thở, ông ấy đều có thể cứu sống. Phế vật, coi như anh có chút kiến thức. Viên kim ngọc đoạn tục hoàn này cả nước chỉ có 3 viên. 2 viên còn lại được cất giấu bên trong biệt viện Trung Hải. Anh cầm một viên thuốc giả đến đây lừa ai vậy? Sao cơ? Thứ mà Trần đại phu còn không kiếm được mà anh lại có thể kiếm được sao? Thay vì tin tưởng một tên đàn ông thối tha vô dụng, tôi thà tin Trần đại phu còn hơn. Cô Lý quả là có mắt nhìn người. Trần đại phu, ngài ra giá đi. Viên kim ngọc đoạn tục hoàn này Lý Hiểu Đường tôi muốn có. Bảo vật vô giá này đương nhiên không thể chỉ dùng tiền để mua. Tôi muốn tập đoàn Thiên Long của cô dốc toàn lực tài trợ cho Diệp gia, để họ lấy lại vinh quang ngày xưa. Diệp gia bị liên minh các gia tộc lớn cùng nhau đánh bại sao? Đúng vậy. Năm xưa Diệp lão gia có ân với tôi, nay Diệp gia gặp khó khăn, tôi đương nhiên không thể khoanh tay đứng nhìn. Được, Trần tiên sinh là người trọng tình trọng nghĩa, tiểu nữ xin bái phục. Tiên sinh cứ yên tâm, chỉ cần ngài đồng ý cho tôi viên thuốc này, chuyện của nhà họ Diệp tôi nhất định sẽ giúp. Tôi nói này, tập đoàn Thiên Long các người giúp nhà họ Diệp thế nào tôi không quan tâm, nhưng nếu cô không muốn để cha cô uống thuốc mà mất mạng thì đừng có nhận loại thuốc giả không rõ nguồn gốc. Phế vật, anh có ý gì? Anh cầm một viên thuốc giả đi lừa gạt khắp nơi, nhất định phải để tôi chỉ mặt gọi tên anh sao? Diệp thần, anh khẳng định như vậy, có bằng chứng gì không? Cô Lý, tuyệt đối đừng tin lời ma quỷ của hắn. Hiểu Đường, tôi nguyện dùng cả tính mạng để đảm bảo trong chuyện này Diệp thần tuyệt đối sẽ không nói dối. Được, Tuyết Nhi, tôi sẽ tin cô lần này. Diệp thần, nếu anh dám lừa tôi sẽ bắt anh đền mạng cho cha tôi. Lý Hiểu Đường, vậy thì cô hãy để cha cô tự cầu phúc đi. Chồng ơi, viên thuốc anh vừa đưa cho Hiểu Đường là thật sao? Đương nhiên rồi. Chồng em đây đã lừa gạt ai bao giờ chưa? Tên khốn nạn, đến lúc này rồi mà còn tình tứ hả? Thằng nhóc thối. Trần Long Tượng, anh ra tay thật tàn nhẫn. Sao có thể? Sao anh có thể có được thân thủ tốt như vậy? Muốn học sao? Anh quỳ xuống lại tôi 3 cái, tôi sẽ dạy anh. Hỗn xược, tôi là đệ tử của Minh Vương Trung Hải. Nếu anh dám đắc tội với tôi sẽ khiến anh không còn nguyên vẹn. Minh Vương hả? Cái tên này thật khiến người ta hoài niệm. Sợ rồi chứ gì? Sợ rồi thì mau. Anh đúng là nhớ ăn không nhớ đòn nhỉ? Anh quên lần trước đã thua tôi như thế nào sao? Cái gì? Minh Vương hả? Cái Trung Hải bé nhỏ này xem ra sắp đổi chủ rồi. Tần gia, cậu tên khốn nạn này, Lý lão tiên sinh đó có thân phận gì? Chỉ dựa vào cái thứ cặn bã vô học như cậu mà cậu có thể chữa khỏi cho người ta sao? Nếu tập đoàn Thiên Long truy cứu trách nhiệm thì cậu bảo nhà họ Tần chúng ta phải làm sao? Nếu hôm nay ông gọi tôi đến chỉ vì chuyện này thì tôi nghĩ thôi đi. Tần Tuyết đã cùng nhà họ Tần các người đoạn tuyệt quan hệ rồi, chuyện này không đến lượt các người phải bận tâm. Đồ nghiệt xúc, cái đồ nghiệt xúc này. Lý tổng của tập đoàn Thiên Long cùng ái nữ Lý Hiểu Đường đã đến. Đồ khốn, xem cậu giải quyết thế nào đây. Tần lão ca, sao lại nổi giận thế? Lý lão tiên sinh, đã lâu không gặp, sắc mặt của ngài xem ra ngày càng tốt hơn rồi. Nhà họ Tần các người không có một người con rể nào tên là Diệp Thần sao? Bố, chính là anh ta. Lý lão tiên sinh, ngài có thể có chút hiểu lầm. Tần Tuyết đó đã đoạn tuyệt quan hệ với tôi rồi. Cái tên Diệp Thần này càng không có một chút quan hệ nào với tôi. Lại có chuyện này sao? Chuyện này thật sự là chưa từng nghe thấy bao giờ. Ngài, cho dù là muốn lấy cái mạng hèn mọn của hắn ta, tôi cũng giơ cả hai tay hai chân tán thành.
Anh thật là có lòng tốt đấy. Tất nhiên rồi. Tần mỗ nhất định sẽ dốc hết sức lực ủng hộ tập đoàn Thiên Long. Tập đoàn Thiên Long bao giờ cần cái thứ rác rưởi như anh ủng hộ. Ngài nói lời này. Cảm ơn ơn cứu mạng của tiên sinh. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Diệp Thần hắn ta thế nào? Tôi không biết sao. Sao hắn ta có thể cứu được ngài? To gan, dám sỉ nhục ân nhân cứu mạng của Lý Thiên Long tôi. Tôi thấy anh sống quá nhàn rỗi rồi. Ân nhân cứu mạng. Diệp tiên sinh, trước đây là tôi có mắt không tròng, đã hiểu lầm anh. Xin lỗi. Không ngờ rằng viên kim ngọc đoạn tục hoàn mà Diệp tiên sinh tặng cho tôi lại có công hiệu thần kỳ đến thế. Chưa đầy nửa ngày, tôi đã hồi phục như ban đầu rồi. Chỉ là việc nhỏ, không đáng nhắc đến. Cô bé tên Tần Tuyết, nhà các người đã kết hôn với Diệp tiên sinh chưa? Chưa. Diệp tiên sinh, ngài thấy Hiểu Đường nhà tôi thế nào? Rất tốt. Nếu đã như vậy, vậy tôi sẽ gả con gái cho ngài. Chọn ngày lành kết hôn ngay lập tức. Cái gì? Không, Lý lão tiên sinh, cảm ơn ngài đã ưu ái, nhưng chuyện này xin hãy bỏ qua đi. Theo tôi được biết, nhà họ Tần trước đây đối xử với ngài không ra sao cả. Chỉ cần ngài kết hôn với Hiểu Đường, chờ tôi già đi, tập đoàn Thiên Long to lớn này sẽ là của ngài. Lý lão tiên sinh, tôi không có ý đó. Vậy thì sao? Bàn về nhan sắc, Hiểu Đường nhà tôi chẳng lẽ không hơn con bé Tần Tuyết kia sao? Tôi không đồng ý. Lão Tần, khi Lý Thiên Long tôi đang nói chuyện, có phần cho anh xen vào sao? Không phải. Lý tổng, Diệp Thần này dù sao cũng là người nhà họ Tần chúng tôi. Ngài lại ngay trước mặt tôi mà đi về vãn người của tôi, e rằng không thích hợp. Toàn lời vô nghĩa. Rõ ràng vừa nãy ông đã nói Diệp Thần và nhà họ Tần các ông không có chút quan hệ nào. Nói là nói vậy, nhưng dù sao Diệp Thần và con gái nhỏ của tôi đã có hôn ước từ trước mà. Con gái tôi vẫn rất ưng ý Diệp tiên sinh. Diệp tiên sinh là thanh niên tài tuấn, diện mạo khôi ngô. Lý tổng, thật sự không thích hợp. Chuyện này không ổn. Có gì mà không thích hợp? Chờ Diệp Thần và Hiểu Đường kết hôn xong, tôi sẽ đem khu Thúy Hộ Danh Uyển ở phía tây thành phố chuyển sang tên nhà họ Tần, Thúy Hộ Danh Uyển. Cảm ơn Lý tổng. Cảm ơn Lý tổng nha. Khoan đã, Diệp tiên sinh, anh không hài lòng với diện mạo của tôi sao? Hay là chuyện trước đây đã khiến anh không vui? Lý tổng, tôi không thể đồng ý cuộc hôn nhân này. Tôi và Tần Tuyết tâm đầu ý hợp, tôi không lấy ai khác ngoài cô ấy. Vì vậy xin Lý tổng tác thành. Nếu đã như vậy, Lý mỗ sẽ không miễn cưỡng nữa. Sau này, khi nào ngài cần đến Lý mỗ, chỉ cần ngài báo một tiếng là được. Hiểu Đường, chúng ta đi thôi. Không phải. Lý tổng, tôi sẽ làm công tác tư tưởng cho chúng nó thêm chút nữa. Ông chờ tin tôi nhé. Ông có ý gì hả? Tôi có ý gì sao? Cậu có biết không, khu bất động sản Lý tổng vừa hứa cho tôi trị giá hàng tỷ đấy. Cậu bảo bình thường cậu ngủ còn sớm hơn cả chó. Thì thôi đi, cậu lại dám phá hỏng miếng thịt béo bở đã dâng đến miệng tôi rồi. Cậu có phải quên thân phận của mình là gì rồi không? Chuyện làm ăn của ông thì sao? Liên quan gì đến tôi chứ? Cậu... Alo. Tập đoàn Thiên Hành. Ông nói gì cơ? Mẹ tôi trong ván bài đã nợ người ta 20 triệu. Đúng vậy, đối phương nói rằng nếu không trả được nợ cờ bạc sẽ phải tháo tay và chân của mẹ con đấy. Không dính vào cái gì tốt đẹp, cứ phải dính vào cờ bạc. Cho dù có bị tháo hết tay chân cũng đáng đời. Cậu, Diệp Thần, cho dù bà ấy có tệ đến mấy, bà ấy cũng là mẹ của em mà. Phải, những năm nay tôi cũng đã tiết kiệm được chút tiền, tôi sẽ đi rút nó ra ngay. Nhanh lên, 20 triệu đó là toàn bộ gia sản của em đấy. Đừng hành động bốc đồng, vậy thì còn có thể làm gì được nữa. Không thể cứ trơ mắt nhìn mẹ em gặp chuyện được. Vợ em yên tâm, chuyện này cứ giao cho anh xử lý. Sòng bạc. Xem ra cô con gái ngoan của bà định bỏ mặc bà rồi. Ra tay. Dừng tay.
Ai muốn tháo tay chân của mẹ vợ tôi vậy? Diệp Thần, ta đợi người đã lâu rồi. Sao cậu lại đến đây? Đồ phế vật này, Tiểu Tuyết đâu? 2 năm trước, bà đã thua sạch tất cả tiền tiết kiệm của Tần Tuyết. Chuyện này bà quên rồi sao? Bà còn dám nhắc đến cô ấy sao? Cậu hỗn xược, cậu có biết cậu đang nói chuyện với ai không? Ồn ào quá. Dẫn đi. Xong rồi, bây giờ không còn người ngoài quấy rầy nữa. Chuyện hôm nay, người nhắm vào ta sao? Chúng ta quen nhau sao? Nói đùa sao? Ở Trung Hải rộng lớn này, ai mà không biết danh hiệu của Chí Tôn chứ? Sao ngươi biết thân phận của ta? Không quan trọng. Ta là Hà Hồng Vũ, tung hoành sòng bạc nhiều năm. Mọi người nể mặt ta, nên gọi ta là vua cờ bạc. Thế nào, Chí Tôn đại nhân? Có dám đánh cược với ta một ván không? Ngươi muốn cược thế nào? Nếu ngài thắng, ngài có thể đưa người phụ nữ này đi. Nếu ngài thua, ta muốn mạng của ngài. Ta thì không sao cả, chỉ xem ngươi có đủ khả năng để lấy mạng của ta không thôi. Sảng khoái. Quả không hổ danh là Chí Tôn đại nhân. Nói đi, ngươi muốn chơi thế nào? Mặt trược hay xúc sắc? Đối với đại nhân vật như ngài, những cách đánh cược này quá nhàm chán rồi. Đây là cái gì? Vong xuyên đoạn hồn tán. Chắc hẳn ngài lăn lộn giang hồ cũng nghe qua rồi chứ. Trong truyền thuyết, đây là loại độc dược có độc tính mạnh nhất. Phàm là nuốt một viên, Đại La Kim Tiên có đến thì cũng khó giữ được tính mạng. Bên trong cái bình sứ này tổng cộng có 10 viên, trong đó có 1 viên là không có độc tính. Nếu ngài đoán đúng, người phụ nữ lớn tuổi này ta sẽ tha cho bà ta. Bằng không, Minh Vương, đừng diễn nữa. Mọi chuyện càng ngày càng trở nên thú vị. Diệp Thần, rõ ràng ta đã dịch dung rồi, làm sao ngươi nhận ra ta? Viên thuốc duy nhất không có độc tính mà ngươi nói là Khốn Long Hoàn. Hiếm thấy trên thế gian, uống viên Khốn Long Hoàn này công lực sẽ mất hết. Loại thuốc này, ngoại trừ Minh Vương, còn ai có thể có được chứ? Chỉ dựa vào một viên đan dược nhỏ bé, ngươi đã khẳng định là ta sao? Không chỉ vậy, ngươi còn biết thân phận Chí Tôn của ta. Ngoại trừ cấp cao nội bộ của Chí Tôn điện ta, còn ai có thể có được tin tức như vậy? Nhiều năm không gặp, ngươi vẫn thông minh hơn người như vậy. Sư huynh của ta, kể từ ngày ngươi mưu hại sư phụ, ta đã không còn là sư huynh của ngươi nữa rồi. Minh Vương, ngươi từ nhỏ đã cô đơn lẻ loi. Kể từ khi ngươi bái nhập môn hạ của sư phụ đối đãi với ngươi như con ruột. Tại sao ngươi lại làm ra chuyện trái luân thường đạo lý như vậy? Sai lầm là ở chỗ ông ta không nên giao vị trí Chí Tôn cho ngươi. Bàn về võ nghệ, bàn về tài năng và dung mạo, ta có điểm nào không bằng ngươi. Ngươi muốn vị trí Chí Tôn, ta cho ngươi là được rồi. Ta đã sớm có ý định giải tán Chí Tôn điện, sống cuộc đời mà mình mong muốn. Minh Vương, nếu ngươi quý trọng nó, vị trí Chí Tôn này ta tặng ngươi. Chí Tôn, ngươi nghĩ lão tử đây thèm sao? Diệp Thần, năm đó ngươi và ta đại chiến một trận, ta bị trọng thương bỏ chạy. Sở dĩ hôm nay ta quay lại chính là vì tự tay hủy diệt ngươi và Chí Tôn thần điện của ngươi. Thôi đi, ta lười phải nói nhảm với cái tên điên rồ nhà ngươi. Nói đi, phải làm sao mới có thể thả mẹ của Tân Tuyết? Được, uống viên Khốn Long Hoàn này đi, ta sẽ thả người phụ nữ lớn tuổi này. Thế nào? Có cần phải phiền phức như vậy không? Ngươi đã muốn lấy mạng ta đến thế, bắt ta uống viên Vong xuyên đoạn hồn tán, chẳng phải nhanh hơn sao? Đường đường là Chí Tôn, ta đây muốn tự tay lấy mạng. Uống hay không uống? Sao vậy? Sợ rồi hả? Thả người. Thả người ra. Diệp Thần, cậu đã giúp tôi trả nợ chưa? Cậu không sao chứ? Bọn họ cho cậu uống thứ gì? Mau đi đi. Được, tôi đợi cậu bên ngoài. Người đã được thả, đã hài lòng chưa? Nói đi, còn lời chăn chối nào muốn nói không? Đồ ngu.
Đừng phí công vô ích nữa, Diệp Thần sẽ không quay lại được đâu. Tần Tuyết, bỏ cuộc đi. Cái tên phế vật Diệp Thần đó đã bị Minh Vương đại nhân xử lý rồi. Không, điều này không thể nào, hoàn toàn là sự thật. Ngay dưới mí mắt tôi, hắn đã tắt thở rồi. Vậy thì phu nhân của tôi đâu? Cái bà già mà ông nói ấy hả? Diệp Thần dùng mạng của mình đổi lấy mạng của bà già đó. Giờ này chắc đã trốn thoát rồi. Vậy thì tốt rồi. Vậy thì tốt rồi. Diệp Thần mất mạng rồi thì thôi. Ba, Diệp Thần đã vì Tần gia chúng ta mà mất mạng. Sao ba có thể nói như vậy chứ? Vậy thì chỉ có thể trách mạng hắn, hèn mọn. Liên quan gì đến tôi? Không ngờ đấy, Diệp Thần đường đường là chí tôn cao quý, lại bị người ta nói là phế vật. Cậu nói gì cơ? Sao? Rất kinh ngạc đúng không? Tôi vừa mới biết được tin tức này, cũng bị giật mình. Diệp Thần cái tên vô dụng đó lại là chủ tể của Chí Tôn Điện. Chủ tể của Chí Tôn Điện. Đại nhân, ngay từ đầu Diệp gia chúng tôi đã dốc toàn lực phối hợp với công việc của ngài. Ngài xem, lúc trước ngài đã hứa giao tập đoàn Thiên Hành cho tôi, có thể chốt được chưa? Đúng. Hạng người gì mà xứng đáng được đặt ngang hàng với ta? Chỉ vì tiền chia cổ tức mà anh lấy mạng người sao? Chẳng qua chỉ là một mạng người thôi. Cô bé, trên thế giới này thứ không thiếu nhất chính là người. Anh hãy cố gắng chịu đựng, tôi sẽ gọi xe cứu thương cho anh ngay. Đừng phí sức nữa. Tôi đã hết cứu được rồi. Anh đừng nói những lời buông xuôi như vậy. Những chuyện tôi đã làm với cô trước đây là lỗi của tôi. Còn về cái tên Diệp Thần đó, đợi tôi xuống dưới đó, tôi sẽ lại cùng hắn. Diệp Thiên Vũ. Theo tôi được biết, quan hệ giữa cô và Diệp Thiên Vũ không hề tốt. Kẻ thù của mình đã mất mạng, không phải cô nên vui mừng mới phải sao? Anh thì hiểu cái gì? Đừng có so sánh tôi với loại người như anh. Cô không sợ tôi sao? Muốn lấy mạng hay muốn lấy thịt tùy anh quyết định. Dù sao Diệp Thần cũng đã mất mạng rồi, để tôi sống một mình thì còn ý nghĩa gì nữa chứ? Quả không hổ danh là người phụ nữ của Chí Tôn, quả nhiên phi thường. Nhưng mà hắn đã là một người mất mạng rồi, cô chi bằng đi theo tôi. Ít nhất cũng không cần phải chôn theo. Cái đồ rác rưởi. Thứ mà Minh Vương ta muốn có được, không có gì là ta không thể có được. Tôi sẽ mang con gái ông đi. Ông không ngăn cản sao? Nếu ngài thích Tiểu Tuyết, ngài cứ mang đi. Con bé có thể đi theo một vị anh hùng hào kiệt như ngài, là phúc phận của tiểu nữ. Trường học bỏ hoang. Đây là nơi nào? Năm đó tôi bại dưới tay Diệp Thần, bị trọng thương bỏ trốn. Ở nơi này, tôi đã ẩn náu dòng dã 2 năm. Không thể nào, Diệp Thần đã nói rồi, anh ấy sẽ tổ chức cho tôi một hôn lễ long trọng nhất. Anh ấy không thể nào mất mạng dễ dàng như vậy được. Tôi thấy cô là loại không thấy Hoàng Hà không bỏ cuộc. Đi, mang thi thể Diệp Thần đến đây cho ta. Rõ. Cô đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Được, hôm nay ta sẽ khiến cô bỏ cái ý niệm này đi. Thanh Loan, lâu rồi không gặp nhỉ? Sao vừa gặp mặt đã phải đánh chém chém rồi? Cho dù kiếp này không gặp ngươi, ta cũng sẽ không nhớ nhung ngươi. Chủ nhân của các người đã không còn nữa rồi. Chi bằng thế này, ngươi đi theo ta, thế nào? Minh Vương, ngươi mà cũng xứng sao? Ta thật sự không hiểu nổi, từng người các người đều điên hết rồi sao? Rốt cuộc ta có điểm nào không bằng cái tên phế vật Diệp Thần đó? Ngươi ngay cả một sợi tóc của Chí Tôn cũng không bằng. Cứng đầu không chịu nghe lời, mau thả phu nhân ra, bằng không ta sẽ lấy mạng ngươi. Xem ra không còn gì để nói nữa rồi. Cậu là người hay là quỷ vậy? Bà đoán xem. Tiểu Diệp, trước đây kẻ khinh thường cậu là lão già nhà tôi. Cậu muốn báo thù, cậu đi tìm ông ta đi. Tôi chưa từng muốn hại cậu mà. Mẹ nói chuyện này làm gì chứ? Con chưa mất mạng mà. Cái gì? Rốt cuộc cậu đã thoát bằng cách nào? Mẹ, những chuyện này
Bây giờ giải thích không rõ ràng được. Mẹ mau về nhà đi. Minh Vương, đã đến lúc kết thúc rồi. Trường học bỏ hoang. Thanh Loan, nếu đã có thể đả thương ta, công lực những năm qua tiến bộ không ít nhỉ. Đừng nói nhảm nữa. Thanh Loan, đủ rồi, cô đừng xen vào chuyện của tôi. Cô mau đi đi. Phu nhân, không được đâu. Nếu phu nhân có mệnh hệ gì, Chí Tôn sẽ không tha cho tôi đâu. Đủ rồi, Diệp Thần đã mất mạng rồi. Vẫn chưa xong đâu. Cánh tay đó của ngươi đã phế rồi. Ngươi lấy gì để đấu với ta? Cho dù ta có mất mạng, cũng phải kéo ngươi chôn cùng. Đủ rồi. Minh Vương, dừng tay lại đi. Tôi đồng ý yêu cầu của anh. Anh thả cô ấy ra. Cô ta chẳng qua chỉ là một con cún của Chí Tôn Điện mà thôi. Đáng để cô hy sinh vì cô ta sao? Đừng nói nhảm nữa. Rốt cuộc ngươi có thả hay không thả? Minh Vương, nếu ta mất mạng đi. Thanh Loan, cô không sao chứ? Phu nhân cứ yên tâm. Vết thương nhỏ này đối với tôi không đáng kể. Cô thật là... Tôi không cần thiết để cô phải liều mạng vì tôi đến mức này. Phu nhân, Chí Tôn có ân với tôi. Đã vô số lần tôi bị rơi vào cảnh nước sôi lửa bỏng. Nếu không có Chí Tôn thì cái mạng này của tôi đã mất từ lâu rồi. Cho nên cái mạng này của Thanh Loan chính là của ngài ấy. Vậy thì Diệp Thần, anh ấy. Phu nhân cứ yên tâm. Chí Tôn thần thông quảng đại, tuyệt đối không thể nào bị Minh Vương sát hại được. Cô nói không sai. Nơi này không nên ở lâu. Phu nhân, chúng ta mau đi thôi. Muốn đi sao? Phu nhân cẩn thận. Thanh Loan, con đàn bà này ra tay thật độc ác. Thanh Loan, cô tuyệt đối đừng xảy ra chuyện gì nhé. Thanh Loan, cô ta đã trúng Vạn Quốc Kinh Thiên Chưởng. Đừng nói là cô ta, ngay cả Diệp Thần lúc đỉnh phong cũng không sống qua được đêm nay. Tại sao anh? Tại sao tôi vẫn còn sống? Đúng không? Không sai. Chỗ chí mạng của tôi quả thật đã trúng một nhát dao. Theo lẽ thường, tôi đáng lẽ phải mất mạng rồi. Thế nhưng, tại sao tôi lại không sao cả? Bởi vì từ nhỏ, tôi đã luyện thành Kim Cương Bất Hoại Chi Thân. Con dao của Thanh Loan muốn đả thương tôi vẫn chưa đủ tuổi đâu. Tuy nhiên, có thể khiến tôi bị thương đến mức này, không thể không khen ngợi cô ta một câu. Cô ta cũng được xem là một cao thủ. Minh Vương, anh đã làm hại mạng sống của nhiều người như vậy. Rốt cuộc anh muốn gì? Tôi muốn gì sao? Tôi muốn đích thân hủy hoại tất cả những gì Diệp Thần đã đạt được trong những năm qua bằng chính tay tôi. Lần cuối cùng tôi hỏi cô, làm người phụ nữ của tôi, thế nào? Được, tôi hiểu rồi. Nếu đã như vậy, vậy thì cô hãy mất mạng đi. Dừng tay. Minh Vương, hành động tuyệt tình như vậy chẳng có lợi gì cho người đâu. Diệp Thần. Vợ, xin lỗi, đã để em phải lo lắng. Em biết ngay mà, anh sẽ không dễ dàng mất mạng như vậy đâu. Sao có thể chứ? Lúc đó ta đã đâm người 7-8 nhát dao. Sao người lại bình an vô sự đứng ở đây? Minh Vương, người quả thật là vô tri mà. Người đã từng nghe nói về ảo thuật chưa? Ảo thuật? Điều này hoàn toàn không thể. Lúc đó người ở ngay dưới mí mắt của ta, hoàn toàn không có thời gian để giở trò. Khi ta đến gặp ngươi, ta đã mang theo thứ này bên mình. Đây là cái gì? Kiều huyễn thảo, loại thực vật cổ xưa nhất vùng đất cực Bắc. Bất kể là người hay động vật, chỉ cần ngửi thấy mùi hương của nó sẽ không tự chủ được mà xuất hiện ảo giác. Nói cách khác, việc ngươi bị đâm lúc đó đều là ảo thuật. Trả lời chính xác. Được, Diệp Thần, vậy chi bằng ngươi chơi với ta một trò chơi, thế nào? Được thôi, hôm nay chính là ngày tàn của ngươi. Ngươi muốn chơi gì, ta sẽ theo đến cùng. Ngươi làm gì vậy? Cái này là nọc rắn liệt hoàng. Sau nửa giờ nữa, cô ta sẽ phát độc mà mất mạng. Khốn nạn, rốt cuộc ngươi muốn gì? Đánh với ta một trận. Chỉ cần trong khoảng thời gian này ngươi thắng được ta, ta sẽ đưa thuốc giải cho ngươi. Đến đây nào. Diệp Thần, ngươi quả nhiên vẫn lợi hại đấy. Đừng có nói nhảm nữa. Rốt cuộc có đánh hay không? Đánh, đương nhiên là phải đánh. Ta bị trúng độc rồi. Khi nào? Đồ tiện nhân, cũng độc ác thật. Đợi anh. Không có. Không có. Diệp Thần, anh đang tìm thuốc giải sao? Minh Vương này, hắn ta lại đùa giỡn anh. Trên người hắn ta căn bản không có thuốc giải. Trong thời gian ngắn, anh không có cách nào điều chế ra thuốc giải phù hợp. Không sao đâu, anh đừng lo lắng. Kiếp này có thể làm vợ của anh.
em đã rất mãn nguyện rồi. Cứ thế này, em sẽ mất mạng đấy. Sau này, chỉ còn lại một mình anh sống thôi. Chí Tôn, phu nhân vẫn còn có thể cứu được. Ngài còn nhớ bí pháp của môn phái ta không? Cô đang nói Trường Sinh Quyết có thể cứu người mất mạng, hồi sinh xương trắng, nhưng cái giá phải trả là người thi triển sẽ tán đi toàn bộ công lực. Diệp gia. Phu nhân, Thanh Loan. Phu nhân, cảm ơn. Chồng, nhà mình có khách rồi. Thanh Loan. Kể từ khi cô tiếp quản Chí Tôn Điện, gặp cô một lần, thật sự quá khó khăn. Anh còn nói nữa, nếu không phải vì anh muốn giải độc trên người phu nhân, tán đi toàn bộ công lực, Chí Tôn làm sao đến lượt tôi làm. Thôi được rồi, những chuyện cũ dích đó đừng nhắc đến nữa. Phu nhân, đứa bé còn bao lâu nữa thì sinh? Còn hơn 3 tháng nữa. Anh Diệp Thần, vậy anh đã nghĩ ra đứa bé sẽ gọi là gì chưa? Chuyện lớn như vậy, phải để Tiểu Tuyết quyết định. Tối nay cô còn bận không? Nếu không bận, ở lại ăn cơm đi. Được, tôi đi làm chút đồ ăn ngon cho cô. Nào, tôi giúp anh.